Siêu dẫn pháp Không Cu. Siêu dẫn pháp Thủy Diện Tẩu. Siêu dẫn pháp Lân Vũ. Siêu dẫn pháp Anh Chi Vũ. Sao vậy? Chịu thua sớm quá vậy? Sakadia. Các người là ai? Nơi đâu có sự sống, nơi đó sẽ có tiếng gầm của công lý. Chiến đội bách thú. Siêu dân gao. Siêu dân gao sao? Kẻ thù của Sakania thì cũng là kẻ thù của bọn ta. Xác định đi, siêu dân cuồng phong. Cái gì? Tiến lên. Được. Siêu dân cuồng phong đối đầu siêu dân gao. Chuyển dạng súng. Sóng siêu âm. Siêu dẫn pháp địa lôi kích. Người Tật phong hoàng. Tật phong lưu kiếm kỹ. Tật phong chạm. Cái gì? Siêu dân cuồng phong. Các ngươi còn non lắm. Ngươi nói gì? Chúng mạnh quá. Những thuật của chúng ta không ăn thua. Yoshiki, Nanami, Kouta, rút mau. Nhưng mà Thú hoàng kiếm. Bọn siêu dân cuồng phong kém hơn chúng ta tưởng. Nhất định lần tới ta sẽ giết được chúng. Nam tên khốn đó, lần sau gặp tớ quyết không để yên. Oboro à, chúng là ai vậy? Nhìn không giống bọn Sakansa chúng ta từng đối mặt chút nào. Phải, vì họ có phải là Sakansa đâu. Vậy chúng là ai chứ? Siêu nhân Gao cũng là những chiến binh bảo vệ công lý, hệt như các em thôi. Nhìn đi, họ là chiến đội bách thú siêu nhân Gao. Họ đã từng chiến đấu bảo vệ trái đất này. Thì các con vẫn đang ở học viện Nhẫn Phong để tập luyện. Nhưng tại sao các chiến binh công lý lại theo phe bọn Sakansa?
Đây là điều mà chị vẫn chưa hiểu nổi. Chắc là có gì đó ẩn sâu trong chuyện này. Quá hay. Quả là một chiến dịch thành công. Giờ chả cần phải lo về bọn siêu nhân cuồng phong đó nữa. Người có thấy vẻ mặt của chúng đó lúc đó không? Có. Cả lúc chúng nó khen mình mạnh nữa chứ. Bây giờ thì lũ ninja trái đất chẳng phải là đối thủ của chúng ta nữa. Chiến đội bách thú siêu nhân Gao, bọn đó thực sự rất mạnh. Chubozu, đừng quên ta mới là chìa khóa của chiến dịch này nhé. Các vị tiền bối à. Đúng vậy, làm rất tốt Chubo. Không hổ danh là em trai Chubo của ta. Anh chàng này đáng tin cậy đấy. Nhưng mà vậy thì thưa đại nhân Tajanto, nếu chiến dịch thành công, xin hãy cho tôi làm giáo đầu thế dỗ anh của tôi. Để tôi trở thành một giáo đầu bóng tối, làm ơn đi. Này, sao ngươi lại dám nói vậy với thủ lĩnh hả? Cái gì? Phải không? Ngươi mà cũng có tư cách nói câu đó sao? Nếu như chiến dịch này thành công, ta sẽ phong cho ngươi làm giáo đầu. Không xong rồi. Iko và Isu đang đánh nhau với siêu nhân Gao. Anh hai, song khí hợp nhất. Được. Nhị trùng liên. Song khí hợp nhất. Cài đặt. Khoan đã. Làm gì vậy? Tránh ra đi. Dừng lại đi. Họ cũng là các chiến binh của công lý mà. Cái gì? Họ là chiến đội bách thú siêu nhân Gao. Họ cũng đã từng bảo vệ trái đất khỏi cái ác. Phải vậy không? Shishi, Washio, Sabezu, Ushigome, Taiga. Xin hãy cho chúng tôi biết đi, các siêu nhân Gao. Sao các anh chị lại đầu quân cho Sakaza? Trái tim chính nghĩa mà các anh chị dùng để bảo vệ trái đất đâu rồi? Trái tim chính nghĩa sao? Nói vậy mà không thấy ngượng hả? Nó làm tôi xấu hổ quá đó. Bọn tôi không còn biết gì về quá khứ cả. Đầu óc của chúng tôi hoàn toàn trống rỗng. Hay là họ bị mất trí nhớ rồi? Mất trí nhớ sao? Ngu thật đó. Mắt bọn ranh này có vấn đề gì rồi? Mấy đứa vẫn còn non lắm đó. Chúng tôi không hề non nớt chút nào. Chúng tôi chiến đấu chống lại Sakaza từ xưa đến giờ. Xin lỗi nha. Nhắc lại một lần nữa. Gọi là bọn nhóc ngu dại thì có vẻ hợp lý hơn. Cái gì? Ta chẳng cần biết hồi trước các ngươi như thế nào. Nhưng giờ trái tim các ngươi đều thối nát cả rồi. Không thể tin được là các ngươi cùng phe với Sakaza. Các ngươi cứ than thở bọn ta mãi vậy. Trái tim của bọn ta đã hóa thành màu đen lâu rồi. Mọi người nói hay lắm. Đỏ, trắng, vàng, xanh, đen. Màu của chúng ta ngang hàng với bọn chúng. Tuyệt vời. Đừng có giỡn nữa mà. Sao các người lại cùng phe với Sakaza được chứ? Nói ít thôi. Đơn giản là bọn ta đã bán linh hồn mình cho quỷ dữ. Chỉ đơn giản vậy thôi. Cái gì? Bọn ta sẽ dứt điểm các ngươi luôn. Hỡi các bảo thạch, hãy về đi. Bách thú triệu hồi. Bách thú hợp thể khai sinh. Gao vua. Yosuke, chúng ta cũng phải lên thôi. Cổ máy dẫn dã. Obaru, tiến lên. Dừng lại đi siêu nhân Gao. Đừng ngập ngừng nữa, bọn chúng là địch mà. Cứ như vậy thì e là tính làm sao đây Yosuke? Gì chứ? Bách thú vũ trang. Ác quỷ quán triệt. Thương kích. Go Ranger.
Siêu nhân Gao không thể tha thứ. Toàn phong thần, hurry up. Gao Trâu, dừng lại đi. Gao hương công cổ của mình. Sao các bạn không nghe thấy tôi gọi vậy? Làm ơn đừng ngốc nữa các siêu thú. Làm ơn, xin hãy tỉnh lại đi. Sức mạnh của chúng ta và các siêu thú nữa, chúng đang hành hạ những người bảo vệ trái đất. Mau lên, Sai. Dừng lại đi. Điều gì vậy? Cô gái đó không phải là Gao vua. Hãy tỉnh lại đi. Tôi mới chính là Tagasai thật đây. Suýt chút nữa thì chúng mày dám thả Gao trắng ra sao? Dừng lại đi. Chuyện xảy ra cách đây dài hơn. Bọn Sakanja xuất hiện và bắt giữ chúng tôi. Mọi chuyện bắt đầu khi chúng cướp lấy G4 của chúng tôi. Các cậu, chúng yểm bùa và nhốt chúng tôi vào một hang động. Khốn kiếp. Cái của nợ này khó chịu quá đi. Chịu khó một chút đi. Sai đã gặp được siêu nhân cuồng phong rồi. Sẽ đến lúc chúng ta phản công. Ngây thơ thật đó. Đây là một chiến dịch quan trọng để ta trở thành một trong 7 giáo đầu bóng tối. Kế hoạch của ta không dễ bị phá như vậy đâu. Oboro nói lá bùa này có nhiều công dụng, là vô hiệu hóa sinh lực của Sai. Nó còn có thể đọc được thông tin của người bị ấn tới chỗ của bọn siêu nhân Gao giả sao? Nhưng giờ thì tốt rồi. Mình là chiến đội bách thú siêu nhân Gao, không bán linh hồn của mình cho ác quỷ. Nhưng sao bọn Sakanja lại biết nhiều về siêu nhân Gao như vậy? Sức chịu đựng của các ngươi khá lắm, hệt như những gì ta được nghe kể. Ngươi, ai đã cho ngươi thông tin của bọn ta chứ? Không lẽ là... Lâu rồi không gặp, các ngươi vẫn khỏe chứ? Và 23 CC, các người vẫn chưa chết sao? Nhớ ngày xưa quá đi. Ta đã nói rồi, chúng ta là bất diệt. Cứ hành bọn chúng thỏa thích đi, coi như là lời cảm ơn. Thật sao? Vậy thì cảm ơn nha. Đi thôi, cứu các siêu nhân Gao nào. Phải, không thể để cho các đàn anh của chúng ta bị nhốt như vậy được. Sai à, phiền cô dẫn đường cho chúng tôi đi. Dừng lại. Dừng lại đi. Chừng này vẫn chưa là bọn ta hả giận đâu. Ta phải cho bọn chúng đau đớn nhiều hơn nữa. Các ngươi không được phép đi qua. Hiện nguyên hình đi. Các ngươi là ai hả? Vẫn chưa nhận ra sao? Các ngươi không được khôn lắm thì phải. Ta không nghĩ là mình lại biến thành chàng trai dễ thương này. Nhưng bọn ta chăm sóc các ngươi rất tốt, có phải không? Siêu nhân cuồng phong, siêu nhân Gao, các ngươi thua rồi. Ta sẽ tiễn các ngươi về địa ngục. Hóa ra là các ngươi. Sao các ngươi dám sử dụng sức mạnh của công lý vào việc ác hả? Ta không bao giờ tha thứ cho các ngươi.
Trả Siphon và Bảo Thạch lại cho bọn ta đi. Không đời nào. Đợi bọn ta hạ được bọn siêu nhân cuồng phong đã. Đúng vậy. Nào anh em, làm lại nào. 1, 2, gào biến thân. Triệu hồi tinh linh trái đất. Đại bàng kiêu hãnh, ngũ chỉ thương gao vàng. Cá mập biển sâu, tứ chỉ thương gao xanh. Bò tót siêu lực, tam chi thương gao đen. Cọp trắng mỹ lệ, nhất chi thương gao trắng. 4x16 bằng cuồng nộ, lục chi thương gao đỏ. Nơi đâu có sự sống, nơi đó sẽ có tiếng gầm của ác quỷ. Chiến đội bách thú, ám hắc thức bản thường siêu nhân gao. Đi Yoshike, Kota, Nanami, để chút cho bọn mình. Các cậu đi cứu siêu nhân gao đi. Nhưng mà chờ một chút đã. Đừng có quên tôi chứ. Ám khí giả, tôi biết tất cả tình hình rồi. Siêu nhân cuồng phong, đi với cô gái đó đi. Trông cậy vào các cậu. Iko, Itsu, Surikesu. Chờ đã nào. Mấy cưng chạy đi đâu vậy? Thôi kệ, để Chibusu xử chúng nó. Goldenser, ám khí giả, chịu chết đi. Cụ mấy nhận giả. Không dễ vậy đâu. Ta sẽ trả thù cho đại ca Chizubo. Chizubo là anh của ngươi sao? Chuẩn bị đi gặp thằng anh đi. Nổ. Được rồi, đã đến lúc kết thúc cái cõi đời khốn khổ này đi. Thực sự là hết rồi sao? Cô nói gì vậy? Cô đã quên rồi sao? Chúng tôi không bao giờ đầu hàng. Chúng ta không được phép đầu hàng, cho dù đây có là vận mệnh đi nữa. Đúng vậy. Không bao giờ đầu hàng. Phải không, Satoru? Không bao giờ đầu hàng. Không bao giờ. Cơn gió đang gọi mình. Siêu nhân cuồng phong, không sao chứ? Ráng lên. Ngươi làm gì ở đây vậy? Sei à, không sao chứ? Vừa rồi là Yosuke, tia sáng đó kiểm soát lá bùa. Hiểu rồi. Siêu nhận pháp Lam Vũ Tâm trùng xung. Sei à, tốt quá rồi. Ta sẽ nhớ chuyện này. Lá bùa bốc hơi rồi. Gaku, Shotaro Kai, đến lúc phản công rồi. Được, được, được. Lính đâu? Đây thì đồ khốn. Chết này. Thôi chào nha, chào nha. Tạm biệt. Các anh à. Sei, tốt quá rồi các anh. Cảm ơn các bạn siêu nhân cuồng phong. Có gì mà phải cảm ơn chứ tiền bối.
Xin lỗi siêu nhân cuồng phong, sức mạnh của chúng tôi đã khiến các bạn gặp khó khăn rồi. Không hề gì, bọn tôi là những truyền nhân trong truyền thuyết mà. Áp khí giả, Ico, không sao chứ? Mấy người là siêu nhân gao sao? Tốt rồi, mọi người vẫn ổn. Đến trễ rồi siêu nhân cuồng phong và bọn siêu nhân gao thật nữa. Bọn khốn, sao các ngươi dám lợi dụng sức mạnh chính nghĩa của các siêu thú? Tuyệt đối không thể tha thứ. Siêu nhân gao, ưng cung, chế độ bắn tên. Các ngươi chết được rồi đó. Được sống lại thật là sướng, CC à. Ngài sư tinh, ngài ư ra, ngài rơ xét sư, các ngài có thể ăn mừng với địa ngục rồi. Cuối cùng thì ngày tài của bộ siêu nhân gao cũng đã đến rồi. Tôi cảm động. Tránh ra coi, ta bất cẩn quá. Đến lúc báo thù cho Chizumo đại ca rồi. Chịu chết đi. Đừng có hòng mong ta bỏ cuộc. Chiến thắng rồi sẽ thuộc về bọn ta. Không bao giờ bỏ cuộc. Và rồi chiến thắng sẽ thuộc về chúng ta. Ngươi là Gao bạc, anh Tsukumaru. Ngọn gió gọi nên tôi đến xem. Sao tay tôi vậy Kakeru? Anh lúc nào cũng là vị cứu tinh hết. Tsukumaru, Ogami Tsukumaru. À không, Gao bạc. Đây. Hỡi các siêu thú, các bạn có nghe thấy tôi gọi không? Hãy sử dụng sức mạnh của các bạn để đưa G-Phone về với đúng người kế thừa đi. Lúc này đi, cứu ta. Nanami, được. Siêu dẫn pháp, ảnh chi vũ. Cảm ơn Tsukumaru. Cảm ơn siêu nhân cuồng phong. Mọi người mặc vào đi. Tốt lắm. Khi mặc chiếc áo này vào. Đúng vậy, các chiến binh đã trở lại đúng không? Đỏ, đúng vậy, vàng, đen, xanh, trắng, bạc. Tiến lên. Chúng ta đang tràn trề sức mạnh. Cái gì vậy? Các cậu tiến lên nào. Được. Điềm mưu, cổ máy nhận giả. Liên trai, cổ máy nhận giả. Đại nghịch chuyển, quán diện. Gao biến thân. Triệu tập tinh linh trái đất. Sư tử cuồng nộ. Gao đỏ. Đại bàng kiêu hãnh. Gao vàng. Cá mập biển sâu. Gao xanh. Bò tót siêu lực. Gao đen. Cột trắng mỹ lệ. Gao trắng. Sói bạc rực sáng. Gao bạc.
Nơi đâu có sự sống, nơi đó có tiếng gầm của công lý. Chiến đội bách thú siêu nhân gao, lục quang đạn, thiên không dẫn giả, ám khí giả, chế độ rực cháy, ánh chớp đỏ thẫm, giác nhẫn, độc giác lôi giả, sấm sét trời giông, gia nhẫn, độc giác lôi giả, giáp mặt bóng tối chiếm bóng tối, giáp mặt ánh sáng chém ánh sáng, diện quang thạch hóa, gao racer, kiến giám, gió gào thét trời phẫn nộ, không dẫn, cuồng phong đỏ, nước dãy múa sóng lăn tăng, thủy nhẫn, cuồng phong xanh, đất trung chuyển qua hát ca, lục nhẫn, cuồng phong vàng. Người đời chẳng biết, thế gian chẳng hay, ảo hóa thành ảnh đã kích tà gian. Chiến đội nhẫn giả, siêu nhân cuồng phong, tham thưởng. Một liên minh trong mơ. Sakania, Oashi, chịu thua đi. Xem ra hết cách rồi. Siêu nhân gao, giải quyết một lần đi. Được, tiến lên nào. Trông chờ vào mọi người nhé. Người cũng phải lên chứ, đi thôi. Tật phong vàng, tiến lên. Tuyệt kỹ từ đại ca, cự thương nhị, vuốt sư tử, ngọn lửa cuồng nộ, dẫn phong tâm trảm, suy phong xuống, sư tông thần công. Siêu dẫn pháp, siêu dẫn pháp, thủy lưu phá, Wendy. Ôi trời ơi, hợp với mi lắm đó Wendy nương. Bạch hổ thập trảm, siêu dẫn pháp, tật phong loạn trảm, sa ngư thiết cự. Thằng khốn này, giáp trùng công phá, Ngô sư coi, quả kiếm, bảy giáo đầu bóng tối, chịu thua đi. Siêu dẫn pháp, phân thân ma cầu, phá tà linh thú cầu, tà quỷ đánh tan, đổ sạch ghi điểm rồi. Cuồng phong, đòn kết liễu, vũ trùng liên, thí cụ chiến thắng, phá tà bách thú kiếm. Gì nữa vậy? Nạp năng lượng, chiến thắng. Say bye bye. Tà quỷ thoái tán. Sống lại đâu có dễ chứ. Say, chúng ta sẽ ở bên nhau dưới địa ngục.
Đại ca Chizumo, xin hãy tiếp cho em thêm sức mạnh. Vẫn chưa xong đâu. Dẫn pháp vũ trụ phục sinh. Bách thú triệu hồi. Cổ máy nhận giả. Bách thú hợp thể. Giáng lâm. Gao thợ săn. Khai sinh. Gao vua trang bị kiếm và khiên. Phi từ biến hóa. Tấn lôi hợp thể. Dẫn phong hợp thể. Thiên không thần triệu tập. Quanh lôi thần triệu tập. Toàn phong thần triệu tập. Bọn khốn xông lên. Mọi người tiến lên nào. Được. Dẫn thuật máy. Thiên không liệt phá. Ác quỷ đột quán. Đoàn chuyển cảnh. Đến lúc rồi, siêu nhân Gao. Được. Quả lực lưỡng đoạn. Tiêu diệt ác quỷ. Thiên địa chấn hám. Giả thú cuồng phong. Địa hồi chuyển quanh trảm. Bọn khốn. Đã vậy ta sẽ dùng tuyệt chiêu cuối cùng. Dẫn pháp vũ trụ. Triệu hồi linh hồn đại ca. Chizumo, không thể nào. Gao Ranger, hợp thể nào. Được. Huy hiệu dẫn giả cài đặt. Không thể để các siêu nhân Gao thất vọng được. Phong lôi hợp. Lưu phái siêu diệt. Phong lôi hợp thể. Quanh lôi toàn phong thần triệu tập. Anh à, sao lại như vậy được? Các người dám. Các người mau chuẩn bị đi. Cho ta mượn sức mạnh. Năng lượng khủng khiếp thật. Đã tới kìa. Mọi người, không sao chứ? Không sao. Không sao. Vẫn còn sống đi. Yoshiki, không sao đâu. Chưa là gì đâu. Sao hả? Quanh lôi toàn phong thần đang gặp nguy rồi. Nhưng Gao Mission bị thương nặng rồi. Được. Gao đấu sĩ tiền đạo tới đây nào. Cái gì?
Cái gì? Được, tôi hiểu rồi. Mình phải làm sao đi? Cuồng phong đỏ, gao đỏ, hãy để các siêu thú trở thành cánh tay của Oanh Lôi Toàn Phong Thần. Sao như vậy được? Hãy tin các siêu thú. Đúng vậy, chúng ta không thể bỏ cuộc. Không được phép đầu hàng. Và rồi chiến thắng sẽ thuộc về chúng ta. Bách thú hợp thể. Được rồi, hay quá. Oanh Lôi Toàn Phong Thần, kiếm và khiên, triệu tập. Ta không nhìn lầm đấy chứ. Cha đâu cần ngạc nhiên như vậy chứ. Con biết trước là có việc này rồi, vì đây là một chương trình đặc biệt. Giả tượng khiên. Tước sát kỹ. Phong lôi bách thú trảm. Lại thua nữa rồi. Sức mạnh của các siêu thú khủng khiếp thật. Các bạn, tất cả hợp thể lại và hạ hắn nào. Được. Thiên không vũ trang. Thiên không Oanh Lôi Toàn Phong Thần, triệu tập. Cái gì chứ? Đã như vậy, ta sẽ đỡ nó. Vào vô đi. Các siêu thú sẽ cho chúng ta mượn sức mạnh. Tốt, mọi người tấn công nào. Được. Bí kỹ tối hậu thuật, giả lôi cuồng phong. Thắng rồi. Chịu thua chưa hả? Rất ấn tượng. Quá tuyệt vời. Thắng rồi, hoan hô. Hay quá, được. Thành công rồi, ý sư. Hay quá. Ủa? Xin hãy tiếp tục bảo vệ trái đất này trong tương lai. Cuồng phong đỏ, cứ để cho bọn tôi gao đỏ. Không, Shishi. Cố lên nhé. Xin lỗi. Xin lỗi. Nè anh à, định đi mà không từ biệt mọi người sao? Nếu như gặp họ thì sẽ khó nói lời từ biệt lắm. Anh định đi đâu? Hỏi ngọn gió ấy. Lạnh lùng thật. Tôi đi đây. Ôi trời ơi, đời đã tránh ra. Trời đất ơi. Tê Tô Mư. Tôi thắng rồi, thắng rồi. Ý hay là tôi sao? Cậu khá đấy. Anh cũng vậy. Mọi người ơi, có ai đi uống với tôi không? Các cô làm gì vậy? Này, Sabizu. Bác sĩ, sao rồi? Sao rồi? Tôi là bác sĩ thú y. Nhưng sao mà biến chuột lang này thành người được đây? Dễ thương quá đi. Đừng mà.
Trái đất mà các cậu bảo vệ, bọn tôi cũng sẽ bảo vệ được nó. Cứ chờ xem. Siêu nhân gao. Đúng vậy, chúng ta sẽ phải thắng trong những trận chiến kế tiếp. Ninbu, cỗ máy nhận giả. Ninja, cỗ máy nhận giả. Hồ sơ nhận giả vũ trụ, ứng cử viên của các chức vị giáo đầu của thất giáo hắc ám. Một tân binh ngạo mạn.